Cái sạc này. Bảo là ngồi xuống đi, ngồi xuống. Điều gì đây? Hôm nay con làm việc hai lên sớm. Không phải khi mà mình làm việc đó này chẳng đây là trên đường đi để đổ bán không? Mình đã đâu đi hả? Đi đó. Quên rồi đó hay đâu từ khách sạn đi về chim quán đấy đấy trên thì có ở đấy ở trong cái phân công ấy.
Cái này thì là mai có phải phân tích của bạn. Ừ, cái may này mà rõ được phải em đi cô có đâu đấy. Chắc mình chung nhiều. Ta sẽ đi xuống lấy cái lịch lấy đâu lấy ra đấy rồi ạ, đi xuống lấy hơn hai triệu hai lấy mai nhé. Non, non, c'est rien, c'est rien. Sinon, tu aurais comme tu es 6 heures du matin, le soir. Voilà, c'est bien. On va recommencer. Ça a laissé le temps parce que vous ne pouvez pas essayer de partir discrètement. Chúng ta các bạn vào thì mình bắt đầu nốt cái bài cuối cùng đó là về cái chủ đề viêm mạch máu não. Et tu es sûr qu'ils ont mes diapositives? Les étudiants, tu es sûr qu'ils ont mes diapositives? Est-ce que les étudiants ont mes diapositives, mes slides? Parce que là, ils sont. Ils devraient les avoir, toi, exemple. Cái slide này mọi người ở trong lớp có tất cả có cái slide này cả. Tối J'ai donné mes diapositives il y a 2 mois. C'est pas grave. Vous aurez toutes mes diapositives. Il me reste une demi-heure pour faire des vascularites. Comme vous aurez mes diapositives, je vais sauter des diapositives. Je vais donner les points essentiels. D'accord? cái bài viêm mạch này thì ông đã đưa ra cái bài giảng cách đây khoảng 2 năm. Vậy thì rất là nhiều những cái slide là nó đang có. Nếu mà bạn nào tham gia quá trình 2 năm trước thì các bạn biết rồi. Do vậy thì để đi nhanh thì ông sẽ những slide là không quan trọng, thì mình có 30 phút nữa mà mình sẽ đi nhanh. Les vascularites, c'est une pathologie qui est très, très, très rare. Vraiment. Các bạn thấy bệnh viêm mạch não là cái bệnh rất là hiếm gặp. Je suis spécialisé dans les AVC, dans les accidents vasculaires cérébraux. Je n'ai plus 30 ans. Et j'en ai vu que, allez, moins de 10. Ông là chuyên gia về cái mạch máu não, ông làm cái lĩnh vực này trên 30 năm và ông chỉ gặp cái viêm mạch dưới 10 ca trong cái sự kiện. Et les plus grandes séries, c'est même pas, c'est 100 patients. Và các bạn biết là cái nghiên cứu của lớn thì chỉ có khoảng tầm 100 bệnh nhân thôi. Il y a 2 grandes séries. Une série aux États-Unis et une série en France. Có 2 cái nghiên cứu lớn, hai cái nghiên cứu này, một nghiên cứu ở Mỹ, 2 nghiên cứu ở Pháp.
Donc, le but, ça va être de vous dire quoi? Quand est-ce qu'il faut y penser? Và cái mục tiêu của bài học này ông cũng chỉ mong muốn mình là khi nào chúng ta nghĩ đến viêm mạch não, Quelles sont les causes des vascularites? nguyên nhân của cái viêm mạch não, Comment la diagnostiquer? C'est l'imagerie, la fonction lombaire et la biopsie. và khi nào thì chúng ta tiến hành những cái chọc dịch não tủy để học và thậm chí là sinh thiết não. Et juste quelques notions, comment la traiter? Và ông ấy sẽ đưa chúng ta khi mà chúng ta chuẩn đoán viêm mạch chúng ta Et on verra que le traitement, c'est surtout les corticoïdes et le selcel. và hai cái điều chỉnh mà ông ấy đưa, một là corticoid, hai là cái selcet. Alors, juste un exemple. C'est un homme jeune qui a des troubles cognitifs et une épilepsie et une confusion. Và đi cái ca lâm sàng là bệnh nhân nam 33 tuổi, bệnh nhân này có cái tình trạng là suy giảm nhận thức tiến triển nhanh, đồng thời bệnh nhân có cơn động kinh và bệnh nhân vào viện trong tình trạng rối loạn nhịp thở. Vous voyez les infarctus multiples, Các bạn nhìn trên hình thì đầu tiên là cái các bạn thấy là nhồi máu lan tỏa, les anomalies de la substance blanche, y compris au niveau du corps calleux, cái tổn thương chất trắng ở cả cái kiểm tra, les prises de contraste au niveau des vaisseaux leptoménagers, các bạn sẽ thấy là khi mà tiêm thuốc và dùng thuốc cái màng não. et vous l'avez confirmé sur l'angio-IRM Các bạn qui va vous montrer des sténoses multiples. khi các bạn chụp cái tim mạch máu thì các bạn thấy là cái hẹp mạch nó đa cái vị trí. Ça, c'est un aspect typique de vascularite, l'âge, la clinique et l'imagerie. Đây là một cái cảnh điển hình của cái tim mạch thần kinh trung ương. Các bạn sẽ thấy tuổi và biểu lâm sàng những cái ảnh học đến cộng từ. Ou ici, un homme de 30 ans qui a des troubles cognitifs qui s'aggravent, des céphalées, et on voit sur l'artériographie qu'il existe une succession de sténoses, dilatation. Các bạn sẽ thấy một cái bệnh trường hợp thứ hai tương tự với nhân nam 38 tuổi, bệnh nhân này cũng suy giảm nhận thức tiến triển và có cái đau đầu. Trên chụp kim chụp mạch các bạn sẽ thấy hình ảnh hẹp rồi giãn sau hẹp ở cái đa cái vị trí. Donc, vous avez deux types de vascularites, les primitives qui ne touchent que le cerveau, Ta có hai cái thể viêm mạch, một là viêm mạch nguyên phát tại não, là chỉ có biểu hiện tại não. et les secondaires qui répondent à de nombreuses étiologies, mais qui ont des manifestations extracérébrales. Và cái dạng thứ hai là một cái viêm mạch não thứ phát, cái bệnh cảnh bệnh tổng. C'est par exemple la périartérite noueuse, c'est par exemple la maladie de Sjogren, des maladies comme ça qui peuvent entraîner des vascularites cérébrales. Các bạn biết một số bệnh cảnh hệ thống, bệnh cảnh Sjogren là có thể gây một viêm mạch não thứ phát sau một cái bệnh cảnh viêm mạch hệ thống. Et pour cela, dans les vascularites cérébrales primitives, il existe deux grandes séries, vous voyez, d'une centaine de cas, 190 pour celles de la Mayo Clinic aux États-Unis et 100 pour celles de France. Bạn thấy là hai nghiên cứu lớn ở một lần Mayo Clinic Mỹ đã hay ở Pháp thì các bạn thấy cái mẫu của người ta khá là nhỏ và chỉ phần trong nhân và cái vị trí của những bệnh nhân 140 000 AVC par an en France. Sur une dizaine d'années, ça fait 1 million d'AVC. Et on n'en retire que 100 qui ont une vascularite. C'est dire que c'est très, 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 très rare. Đấy là cái tỷ lệ so với cái tỷ lệ mắc và cái tỷ lệ một kiểu chuẩn đoán từ Pháp, các bạn thấy là cái tỷ lệ khoảng 100 ca do vậy thì cái tỷ lệ mắc cái viêm mạch não tiến phát tại não rất là hiếm gặp. Vous voyez que l'incidence est de 2 cas pour 1 million d'habitants. Các bạn thấy là có tỷ lệ mắc có 2 ca trên 1 triệu dân. Ça touche les personnes de tout âge. Gặp tất cả các lứa tuổi. Et le pronostic est sévère avec une mortalité élevée et un risque de handicap important. Các bạn thấy cái lượng cái viêm mạch rất là nặng, tử vong từ 8 đến 20% và 1/4 số bệnh nhân sẽ có cái tàn tật nặng. Alors, il y a 3 présentations qui sont les plus importantes. Ba cái biểu hiện sàng là ba bệnh cảnh lâm sàng thường gặp. Les céphalées, Đầu tiên là đau đầu, mais c'est bien banal. Des signes encéphalopathiques, crise épileptique, troubles cognitifs et du comportement.
Hai là cái biểu hiện của cái bệnh não, ví dụ các bạn gặp cơn động kinh, rối loạn điện tử và hành vi. Et des signes d'AVC avec des signes d'infarctus plus fréquents que des signes hémorragiques. Cái cảnh ra là cảnh đột quỵ não, và trong cái trường hợp này chúng ta gặp nhồi máu nhiều hơn chảy máu. Donc, quand on a ces trois signes, et je vous ai montré les observations tout à l'heure, eh bien, on va suspecter une vascularite. Khi có cái bệnh cảnh này, chúng ta có thể hướng đến nghi ngờ là bệnh lý viêm mạch. Donc, en gros, le tableau évocateur de vascularite, c'est des signes de souffrance cérébrale multifocale associés à des céphalées. Tóm lại là có bệnh cảnh gợi ý đến viêm mạch. Đầu tiên là những cái tổn thương não, đau kết hợp với đau đầu. Et vous voyez que ici, dans cette publication de la Mayo Clinique de 2024, où ils ont comparé les signes cliniques des vascularites primitives américaines et françaises. Ta thấy đây là cái biểu hiện lâm sàng của cái viêm mạch tiến phát từ kinh phương, thì cái hai cái số liệu, một là ở Mỹ, hai là ở Pháp. Et vous voyez que dans des AVC essentiellement ischémiques, le fait d'avoir un déficit focal, le fait d'avoir des troubles du langage ou des troubles visuels, c'est classique. Tự vậy, ta thấy cái biểu hiện nhiều máu não, biểu hiện là sự hoặc là nôn hoặc là Par contre, il y a trois signes qui doivent attirer votre attention. C'est des céphalées très fréquentes. Ngoài ra, chúng ta thấy cái sự đau đầu là khá tự gặp. C'est des troubles cognitifs très fréquents. Và thứ hai là rối loạn về nhận thức khá tự gặp. Et c'est des crises épileptiques fréquentes. Et ces trois signes-là sont inhabituels dans les infarctus cérébraux. Và cái dấu hiệu nữa là dấu hiệu co giật cũng khá là tự gặp. Rồi chúng ta quay trở lại ba cái dấu hiệu là một là đau đầu, hai giận điện tử, ba là co giật và những cái biểu hiện nhiều máu não. Ici, c'est une publication récente qui regroupe les différents signes cliniques dans la vascularite cérébrale primitive et vous retrouvez là encore les céphalées, l'épilepsie et les troubles cognitifs. Vậy một cái nghiên cứu người ta thấy là các biểu hiện lâm sàng, các bạn thấy tương tự với đau đầu, giận chú, co giật và rối loạn điện tử. Ça, c'est dans les cas d'infarctus, mais il existe des présentations inhabituelles. Parfait, merci. La vascularite cérébrale primitive peut donner l'aspect ici d'une tumeur cérébrale. Những cái biểu hiện lâm sàng của cái viêm mạch tiên phát thể là vi trung ương, một là chúng nhìn khá là giống u não. Elle peut se révéler comme une hémorragie intracérébrale et dans les étiologies de mes diapositives sur les hémorragies intracérébrales, il y a la vascularite. Có thể biểu hiện giống như cái chảy máu não. Elle peut également se manifester uniquement avec une atteinte unilatérale. Và cũng có thể ảnh hưởng chỉ có một bên bán cầu. Donc, il y a dans la vascularite cérébrale primitive une forme typique avec ces céphalées, ce déficit moteur et ces troubles cognitifs, mais il y a aussi tout un tas de formes atypiques. Các bạn quay trở lại là các bạn nhớ là cái đặc điểm lâm sàng mà nó điển hình trong viêm mạch đó là đau đầu, đó là co giật, đó là suy giảm nhận thức. Thế thì và những cái biểu hiện ở trên hình này là cái biểu hiện không thường gặp đặc hiệu. Et là, c'est les examens complémentaires, radiologiques et la biopsie qui vont nous permettre de faire le diagnostic. Và để chẩn đoán xác định thì trong cái trường viêm mạch của chúng ta sẽ thế nào? Alors, le scanner cérébral dans la vascularite, il faut oublier. Cái việc mà khi mà chúng ta chụp phim thì ảnh học thì để chẩn đoán viêm mạch chúng ta bắt buộc. Ce qui va être important, c'est l'IRM cérébral, classique dans l'AVC, mais avec un P1 Cái cộng từ thì các bạn lưu ý rằng là mình phải chuẩn bị xúc đường quy và bắt buộc là phải có tên gốc cái cộng từ. Et donc, vous voyez qu'il existe des infarctus non territoriaux, multiples. Cái này điển hình là nhồi máu não đa ổ và nó không thuộc cái vùng cấp máu. Des signes de microangiopathie. Các bạn có thấy dấu hiệu là có bệnh lý của vi mạch. Et des prises de contraste multiples, notamment leptoménager, ce qui est atypique. Các bạn thấy là cái việc nguồn thuốc của nhân với cái tổn thương này là có nguồn thuốc. Donc, on va rechercher ces discrètes anomalies qui vont nous permettre d'évoquer la vascularite cérébrale, c'est-à-dire des prises de contraste ménagées et des flux lents dans les intercorticales qui vont témoigner de sténose.
Ngoài ra thì chúng ta tìm những cái dấu hiệu bất thường của bệnh tính não khác. Đầu tiên là những cái dấu hiệu lớn thuốc màng não. Thứ hai là những dấu hiệu dòng chảy chậm của cái mạch máu vỏ não do cái tình trạng là bệnh nhân hẹp mạch. En sachant qu'il existe la possibilité de lésions œdémateuses ou pseudo-tumorales. Và chúng ta cũng tìm thấy cái xuất hiện những tổn thương phù giống như u. Vous voyez ici, comme je vous disais, l'importance de la prise de contraste, donc l'importance de faire du gadolinium sur la série française, où ici, vous avez des prises de gadolinium multiples, mais également des prises de contraste, ici, ménagées, leptoménagées. Đây là cái hình học của cái nhóm những bệnh nhân trong nghiên cứu Pháp. Chúng ta thấy có hai hình ảnh thuốc mô ở phía trên và hình thuốc hoàn não ở phía dưới. Voilà, ou encore un autre exemple ici, où vous avez des infarctus et au niveau leptoménager ou au niveau des vaisseaux, il y a des prises de contraste qui traduisent l'inflammation de la paroi vasculaire. Ta thấy là cái này là cái cấu trúc thành mạch. Cái việc mà cấu trúc thành mạch nó chỉ ra rằng là bệnh nhân đang có cái tình trạng viêm của cái mạch máu. Voilà, ici un exemple où vous avez dans la vallée sylvienne la prise de contraste autour de l'artère ou ici au niveau des petites artères. Alors ça, c'est une IRM qui est probablement à 7 Tesla. Oui, 7 Tesla. Ta sẽ thấy rằng là cái hình cấu trúc của mạch máu có thể cái mạch máu lớn hoặc là cái mạch máu nhỏ. Cái mạch máu nhỏ này kia mà các bạn được thấy cái mạch máu nhỏ của các bạn thấy được một nó rất rõ trên hình C thường là trên cộng từ 7 Tesla. On en a eu la moitié. Il y a 7 Tesla. Khoang đấy thì có cộng từ 7 Tesla. Vous voyez ici les plus lents qui vont témoigner de sténose artérielle. Các bạn thấy là những cái dấu hiệu dòng chảy chậm ở cái mạch máu nhỏ, đó là cái biểu hiện của cái trường hợp nhân có hẹp mạch máu đa mạch. Donc ça, ce sont les aspects typiques de l'imagerie parenchymatose cérébrale. Je l'ai dit tout à l'heure, il peut exister des hématomes, mais là encore, on verra des prises de contraste ici ménagées. Các bạn thấy là cái hình ảnh của cái viêm mạch còn biểu hiện là một chảy máu não. Các bạn nhìn trên hình A, B, C và đồng thời các bạn sẽ thấy là có cái nấm thuốc cái phần não cái hình ở phía dưới. Il existe également des formes pseudo-tumorales. Bạn nhìn thấy trên hình nó giống như một cái u về não gọi là thể dạng u. Si on voit cette imagerie-là, on dit tout de suite que c'est une forme pseudo-tumorale. Ce qui va permettre de redresser le diagnostic, c'est éventuellement l'angio-IRM qui va montrer des sténoses diffuses, et c'est bien sûr la biopsie. Cái bệnh nhân này thì cái số mạch thì chỉ ra là cái hẹp cái mạch thì là mạch sữa ở bệnh nhân này thì được chẩn đoán là viêm mạch dựa trên cái sinh thiết não. Alors, pour l'imagerie des vaisseaux, c'est un protocole que vous retrouverez dans mon diaporama. Et quand on fait une analyse fine des petites artères, on voit parfaitement ces sténoses étagées suivies de dilatation. Các bạn đầu tiên là cái xét nghiệm về hình học mạch máu, các bạn sẽ thấy nhìn trên hình là hình ảnh điển hình của cái trường hợp cái biểu hiện có viêm mạch. Các bạn thấy hẹp rồi sau hẹp rồi có từ giãn. Sténose étagée, dilatation, irrégularité pariétale et occlusion, c'est les stigmates de la vascularité cérébrale pénible. Các bạn thấy ngoài là hẹp rồi giãn ra, ngoài ra các bạn thấy là không đều thành mạch và nó tắc mạch. Đây là những cái biểu hiện về hình học mạch máu các bạn có thể gặp trong viêm mạch. En sachant que l'artériographie conventionnelle reste une des rares indications en pathologie vasculaire. Những cái hình ảnh này chúng ta thấy quan sát rõ ở trên cái phim chụp DNA. Et vous voyez ici, sur l'artériographie, la succession de sténose, dilatation, enfin il y en a partout, sténose, dilatation, qui traduit la vascularité. Các bạn nhìn trên hình chụp DNA mạch máu nhỏ mở ra, các bạn thấy vừa con hẹp vừa giãn. Đây là những cái hình điển hình của cái viêm mạch. Voilà, donc là c'est le résumé. Je n'apprends rien de plus. Il y a des infarctus, il y a des prises de contraste ici au niveau de la paroi
artérielle qui témoigne de la vascularité, de l'inflammation, et on voit la succession de sténose rétrécissement. Tóm lại là ba cái đặc điểm của suy nhược học. Một là các bạn thấy nhồi máu não đau, hai là các bạn thấy ngấm thuốc cái thành mạch máu, và thứ ba là các bạn thấy là những cái hẹp mạch giãn mạch. Lorsqu'on suspecte une vascularite, il faudra faire une ponction lombaire qui va montrer des anomalies inflammatoires, hyperprotéinorachie, lymphocytorachie ou panaché et sécrétion intrathécale d'immunoglobulines. Khi mà chúng ta nghi ngờ viêm mạch thì chúng ta sẽ phải chọc dịch não tủy, và thường sẽ bất thường dịch não tủy vào khoảng 50-80%. Các bạn sẽ gặp là tăng protein, các bạn sẽ gặp tế bào lympho, và ngoài ra thì các bạn tăng cái nồng độ IgG. Si l'IRM et la fonction lombaire, l'IRM, peut-être que je vais montrer les anomalies tout à l'heure, la fonction lombaire sont normales, ça n'est pas une vascularite. Nếu ông khẳng định một lần nữa, nếu mà cái chẩn đoán viêm mạch không đặt ra, nếu mà cộng từ cộng với dịch não tủy bình thường. On fera un bilan complet que je ne détaillerai pas, mais dans la vascularite cérébrale primitive, il n'y a pas d'inflammation systémique. La vitesse de sédimentation, la NFS et la CRP sont normales. Tiếp theo là cái plan về xét nghiệm máu. Ông nhấn mạnh một lần nữa là viêm mạch có hai phần là viêm mạch nguyên phát và viêm mạch thứ phát. Thì trong cái viêm mạch nguyên phát đại não thì máu lắng và CRP thì phần lớn là bình thường. Il faudra compléter par un bilan immunologique et un bilan infectieux, notamment pour les vascularites cérébrales secondaires. Đồng thời chúng ta phải hoàn thành làm cái plan về miễn dịch và cái plan về nhiễm khuẩn. Đó là những cái nguyên nhân chúng ta thấy là viêm mạch thứ phát, loại trừ viêm mạch thứ phát. Alors, voici ici le bilan à faire. Et vraiment, j'espère que vous allez recevoir les diapositives. Demandez-les, parce que là, je ne peux pas détailler. Cái này là các bạn sẽ có slide, các bạn nên toàn bộ cái làm bệnh nhân nghi ngờ viêm mạch não. Alors, la biopsie cérébrale, c'est le seul examen de certitude. Quand on a un doute sur la vascularité cérébrale, il faut faire primitive, il faut faire une biopsie cérébro-ménagée. Cái xét nghiệm duy nhất có thể khẳng định được viêm mạch thì chính là CT não. Comme c'est cortical, on va faire une ouverture, une petite ouverture du crâne. On ne fera pas de stéréotaxie. C'est en superficie, c'est ménagé, cortico-ménagé. Trong cái trường hợp mà chúng ta xét nghiệm não và não thì chúng ta sẽ sử dụng cái CT não thường quy. Chúng ta sẽ lấy vào cái màng não và nó có cái dấu thuốc bất thường này. Et ça va montrer des signes ici d'inflammation de la paroi vasculaire. Chúng ta thấy cái ảnh này của bệnh cái tàu bia của xung quanh thành mạch xoay máu. Mais si on a tous les éléments du diagnostic par la clinique et l'imagerie, on se passera de la biopsie cérébro-ménagée. Ông nhấn mạnh là trong trường hợp mà lâm sàng và cộng từ hình ảnh học khá là điển hình rồi, thì chúng ta có thể không cần phải chỉ để tạo. Alors, je vais passer là-dessus, je vais passer là-dessus, je vais passer là-dessus. Il existe un diagnostic différentiel aux vascularites cérébrales primitives. Chúng ta cần phải quan tâm đến những cái chẩn đoán phân biệt với cái viêm mạch hiện phát đại não. C'est bien sûr les vascularites secondaires. Je vous montrerai la diapositive pour vous donner les étiologies des vascularites secondaires. Đầu tiên chúng ta phải loại trừ đây phải là viêm mạch thứ phát trong bệnh cảnh hệ thống toàn thân. C'est l'athérome intracrânien qui peut donner des sténoses, mais jamais cet aspect de sténose multiple avec dilatation diffuse. Bệnh cảnh tiếp theo nó là cái xơ vữa mạch máu nội sọ. Thì ông bảo là cái bệnh cảnh đặc điểm của cái xơ vữa sọ thì nó có thể gây hẹp mạch nhiều nơi, tuy nhiên nó không có cái biểu hiện là hẹp rồi giãn cái mạch sau đó. Il n'y a pas de prise de contraste lectoménager dans l'athérome intracrânien. Và tự nhiên bệnh nhân này sẽ không có nguồn thuốc bằng não trong những trường hợp của xơ vữa mạch. Et puis le syndrome de vasoconstriction cérébrale réversible, et comme son nom l'indique, il est réversible. Tiếp theo là cái bệnh co thắt mạch não có hồi phục. Je passe sur les autres étiologies. Alors, j'ai donné la discussion par rapport à la différence entre l'athérosclérose et la vascularité cérébrale primitive. C'est tout ce que je viens de dire. Đây là các yếu tố mà chúng ta dùng để chẩn đoán này là do xơ vữa mạch. Voici ici les causes secondaires des vascularites cérébrales secondaires. Donc, vous voyez la liste.
Quand on a une vascularité cérébrale, eh bien, il va falloir éliminer toutes ces causes-là. Mais généralement, il y a des signes biologiques et des signes extra-neurologiques. Ta thấy trên cái bảng mà là nguyên nhân gây viêm mạch thứ phát có rất là nhiều. Vậy thì làm thế nào chúng ta thì ông nhấn mạnh rằng là những cái trường hợp viêm mạch thứ phát thường là sẽ vẫn thường thì sinh hóa máu. On n'a pas une sarcoïdose qui se témoigne uniquement par une vascularité cérébrale. On n'a pas un lupus qui se traduit uniquement par une vascularité cérébrale, par une maladie précise. Hoặc là ba cái bệnh ví dụ bệnh Versed hoặc là bệnh sarcoidosis hoặc là cái bệnh lupus thì nó không thể là chỉ có biểu hiện đơn thuần là viêm mạch tiêu hóa đại não thì có biểu hiện được nhiều cái cơ quan khác nữa. Moi, celle que j'ai le plus vue en vascularité cérébrale secondaire, c'est ça. C'est-à-dire les drogues. Hoặc là những cái trường hợp nó đã được những bệnh nhân của ông ấy thường là viêm mạch thứ phát này những quan tâm chất dụng những cái chất gây nghiện amphetamine. J'ai une minute pour donner une anecdote. On a eu dans le service un jeune patient qui s'est présenté avec une vascularité cérébrale et on ne retrouvait aucune cause et on a pensé que c'était une vascularité cérébrale primitive. On lui a demandé s'il se droguait, il a dit non, jamais. Il habitait chez les curés, chez les prêtres. Les prêtres, les religieux, il habitait chez les religieux. Les prêtres, les curés, voilà. Ông bảo có một cái trường hợp nữ của khoa ông ấy bệnh nhân vào viện với cái bệnh cảnh viêm não, viêm mạch tự phát tại não, sau đó thì bệnh nhân được làm toàn bộ cái xét nghiệm thì chuẩn bị loại trừ cái viêm mạch tự phát và bệnh nhân này kết quả là âm tính. Vậy thì bệnh nhân ông ấy đưa ra cái điều trị hỏi thì bệnh nhân này là từ chối điều trị nó liên quan đến một số trường hợp từ nước ngoài nó liên quan đến tôn giáo. Et malgré le fait qu'il nous a dit qu'il ne se droguait pas, on a fait les tests. Et tout était positif. Và cái bệnh nhân này mình sẽ xin lại mình tức là tất cả khi bệnh nhân hỏi bệnh nhân có dùng cái độc chất thì không thì bệnh nhân bảo không, do là thì do bệnh nhân vẫn nghi ngờ rất cao thì người ta vẫn làm cái test về độc chất, thì trong thì cái kết quả xét nghiệm độc chất của bệnh nhân dương tính với rất nhiều độc chất. Et en fait, il s'était caché chez les prêtres parce qu'il faisait le trafic de drogue. Bệnh nhân này bệnh nhân là tiền giấu, tức là ở Việt Nam mình sẽ có cái tình trạng từ là bệnh nhân giấu cái tiền sử dụng độc chất và một số trường hợp là kể cả bệnh nhân không thông báo bệnh nhân sử dụng độc chất chúng ta vẫn phải test độc chất về độc chất. Donc il ne faut pas croire les patients, voilà, ni les médecins. Okay. Alors, je vais avancer là. Bon, le pronostic n'est pas très bon, je l'ai déjà dit. Et on va arriver à attends, ce schéma-là. Ta sẽ kết thúc cái phần viêm này bằng cái slide cuối cùng. Donc, face à une vascularité cérébrale primitive, il y a des gens qui ont a priori un bon pronostic et d'autres qui ont un mauvais pronostic. Ta chuẩn đoán thì cái mạch tiêu phát về ung thư trung ương ta sẽ có trường hợp tiên lượng rất tốt và có những trường hợp tiên lượng ngay từ đầu rất là xấu. Juste une maladie des vaisseaux distaux, des rehaussements méningés et peu de lésions ischémiques. Cái tiên lượng tốt nó nằm cái nhóm là cái bệnh lý bất thường mạch máu kiểu vàng xa, nhân vấn thuốc vàng não và nhân này có rất là ít tổn thương nhóm máu. On fera un bolus de méthylprednisolone 1 gramme pendant 5 jours et on fera un relais par oral prednisolone pendant 6 mois à peu près. Điều trị cái nhóm này bằng cách là chúng ta bolus opioid 1 gram trong vòng 35 ngày, sau đó chúng ta chuyển sang cái thuốc đường uống 1 mg trong vòng 4 đến 6 tháng. On refait un bilan clinique et radiologique. Sau đó chúng ta làm lại cái xét nghiệm và cái đi lăng về bằng xét nghiệm về hình học. Si la réponse clinique et radiologique est bonne, on diminuera la corticothérapie. Nếu mà chúng ta thấy là trên cái xét nghiệm hình học mà nó có cải thiện, chúng ta bắt đầu giảm dần cái liều corticoid. Si la réponse thérapeutique n'est pas bonne, on ajoutera du cyclophosphamide, de l'endoxone. Nếu mà trong trường hợp không có đạt đủ hoặc là không cải thiện, chúng ta sẽ thêm vào thuốc gọi là cyclophosphamide, exocycline.
si on a des critères de mauvais pronostic, atteinte des vaisseaux proximaux, nombreux infarctus cérébraux et une évolution clinique rapide, Trong cái bệnh cảnh là có những yếu tố tiên lượng nặng ngay từ đầu, đó là những cái tổn thương cái mạch máu đoạn lớn, hai là cái nhồi máu rất là nhiều hộ, và thứ ba là cái tiến triển bệnh rất là nặng theo thời gian. d'emblée, on fera une association corticoïde-cyclophosphamide. Và khi bắt đầu khi gặp những bệnh nhân này, chúng ta đồng thời điều trị luôn vô lượng corticoïde cộng với dùng cái thuốc cyclophosphamide. Et si la réponse est inefficace, ici comme là, eh bien, on proposera un changement de traitement pour du rituximab ou du mycophénolate mofétine. Trong trường hợp mà bệnh nhân không đáp ứng thì chúng ta sẽ phải xem xét đổi sang rituximab hoặc là dùng Celcet. Donc voilà comment on traite la vascularite cérébrale primitive. Đây là cái điều trị của viêm mạch tiến phát tại thần kinh trung ương. On va s'arrêter là, mais pour ceux qui sont intéressés, vous pouvez télécharger gratuitement les guidelines de l'angéite cérébrale primitive, les recommandations de l'ESO de 2023, qui vous donnent toutes les recommandations thérapeutiques, telles que je viens de vous les faire. Chúng ta hoàn toàn là có thể khuyến cáo về điều trị viêm mạch tiến phát tại bệnh viện thần kinh trung ương của cái hiệp hội Việt châu Âu năm 2023 và đi tải cái bài này về. Trong cái này thì có toàn bộ những cái khuyến cáo liên quan đến điều trị viêm mạch tiến phát. Voilà, donc on va s'arrêter là. J'ai tenu ma promesse pour 5 heures. Est-ce qu'il y a des questions? Kết thúc cái bài phần viêm mạch này thì ông bảo lớp mình có cái câu hỏi là không ạ? S'il n'y a pas de questions, c'est que vous êtes fatigué ou j'ai été très clair, ou peut-être les deux. Còn câu hỏi là do là tất cả cái thông tin ông đưa rất là rõ ràng rồi, hay là các bạn mệt mỏi hay là không thì để phương nào cũng chỉ là Demain, nous, c'est presque la dernière fois qu'on se voit. C'était la première, mais c'est aussi la dernière. Demain, vous avez l'épilepsie par Sophie Dupont. Cái buổi toàn bộ ngày hôm nay là mình đã kết thúc cái phần về bệnh lý mạch máu não của ngày mai, các bạn sẽ chuyển sang học phần đầu tiên của bà Sophie Dupont. Vous avez l'examen, je crois, vendredi. Các bạn sẽ có bài kiểm tra vào thứ 6. Cet examen ne portera, pour ce qui concerne le neurovasculaire, que sur les cours de première année, c'est-à-dire ce qu'a fait Mathieu Zuber ici et ce que j'ai fait à Hanoï. Đó bảo là trong cái phần thi thứ 6, các bạn lần nữa là cái phần về câu hỏi liên quan đến bệnh lý mạch máu não, nó chỉ nằm trong phần bài giảng của ông Zuber và Ngoại. Ça ne vous empêche pas de relire et d'approfondir mes cours sur le vasculaire. Et sachez que pour les questions sur le vasculaire, vous aurez un certain nombre de questions sur le vasculaire. La moitié des questions a été posée par Mathieu Zuber et l'autre moitié a été posée par moi. Mais on a traité les mêmes sujets à Hanoï et à Ho Chi Minh Minh. Và cái câu hỏi phần từ năm ngoái là ông của Hà Nội yêu cầu trong Sài Gòn, ông cũng giảng những bài tự theo về. Do vậy thì câu hỏi là chỉ dành là chỉ có phần bệnh lý có năm ngoái khoảng 50% thì do xây dựng khoảng 50% do về. Donc, bossez bien les facteurs de risque. Các bạn sẽ phải học cái phần các yếu tố nguy cơ của đột quỵ não. Bossez bien les traitements à la phase aiguë, thrombolyse, thrombectomie. Et bosser également, on a fait l'athérosclérose. Et avec ça, ce sera très facile pour le vasculaire. Sachez que j'ai été ravi de venir ici, de travailler avec vous. Je vous souhaite bon courage et je vous remercie de Rất là cảm ơn, rất là vinh dự và được đến
đây và đưa cho các bạn bài giảng đồng thời cảm ơn tất cả các bạn tham gia những câu hỏi ngày hôm nay. Et je veux finir en remerciant particulièrement Mei, qui a fait la traduction des diapositives. Bon, c'est pas grave, mais qui a fait la traduction toute la journée et c'est très fatigant pour elle parce que vous êtes de temps en temps sur vos téléphones, vous vous distrayez, etc. Mais elle doit toujours écouter tout ce que je dis. Voilà. Enfin, je dis common being. Voilà. Voilà. Câu hỏi các bạn. Để đặt theo cái câu hỏi là các bạn có thể nhìn. Recording stopped.